Chào mừng mọi người đến với bài phân tích hôm nay. Nào, hãy thử tưởng tượng thế này nhé. Khi màn đêm buông xuống, ngước nhìn lên những vì sao kia, thường thì chúng ta sẽ thấy mình thật nhỏ bé đúng không? Nhưng ẩn sau cái vẻ đẹp tĩnh lặng, thơ mộng đó, rất có thể là một hồ sơ vụ án mất tích khổng lồ nhất từng được biết đến. Theo đúng nghĩa đen luôn, một vụ án ở quy mô thiên hà. Trong bài phân tích này, chúng ta sẽ cùng nhau bước vào một cuộc điều tra vượt ra khỏi ranh giới trái đất. Liệu nhân loại thực sự đơn độc trong vũ trụ rộng lớn này, hay điên rồ hơn, chúng ta đang sống ngay giữa những tàn tích của các nền văn minh ngoài hành tinh cổ đại mà không hề hay biết? Liệu chúng ta có đơn độc? Một câu hỏi nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng lại thách thức toàn bộ nền tảng hiểu biết của con người. Thử nghĩ sâu hơn một chút nhé. Sẽ ra sao nếu mỗi đốm sáng chúng ta nhìn thấy trên bầu trời đêm kia không chỉ là những ngôi sao vô tri cháy sáng một cách cô độc? Nhỡ đâu, những đốm sáng ấy thực chất là những cánh cổng dẫn đến hàng nghìn tỷ thế giới khác thì sao? Và rùng rợn hơn nữa, trên những thế giới đó, hoàn toàn có khả năng đang tồn tại những nền văn minh vĩ đại đã phát triển trước nhân loại hàng triệu hay thậm chí hàng tỷ năm. Cứ thử nghĩ về điều đó mà xem, nó thực sự buộc chúng ta phải định hình lại toàn bộ góc nhìn của mình về vũ trụ này đấy. Và đó chính là nội dung của phần 1, bí ẩn bầu trời đêm. Cùng đi tìm những manh mối của sự sống nhé. Điểm mấu chốt ở đây là một khái niệm chắc chắn sẽ làm đảo lộn tư duy của bất kỳ ai, rằng chúng ta có thể đang tồn tại ngay giữa một mạng lưới những trí tuệ vượt thời gian. Nghe giống kịch bản phim Hollywood đúng không? Nhưng không đâu, đây là một khả năng thật sự đang khiến những bộ óc vĩ đại nhất của giới khoa học phải đau đầu trăn trở đấy. Rất có thể, những nền văn minh ngoài kia sở hữu mức độ phát triển phức tạp đến mức nhận thức của con người hiện tại đơn giản là không thể nào nắm bắt, hay thậm chí không thể nhận ra được sự tồn tại của họ. Nó giống như việc một tổ kiến không thể hiểu được con người đang xây đường cao tốc ngay cạnh chúng vậy. Chuyển sang phần 2, những con số biết nói. Bây giờ, chúng ta hãy cùng lướt qua các bằng chứng toán học một chút. Hơn 5.000, đó thực sự là một con số khổng lồ. Mọi người biết không, chỉ trong vòng vài thập kỷ vô cùng ngắn ngủi của lịch sử thiên văn học hiện đại thôi, nhân loại đã xác nhận được sự tồn tại của hơn 5.000 hành tinh nằm ngoài hệ mặt trời. Nhưng hãy nhớ kỹ điều này, đây mới chỉ là phần nổi của một tảng băng trôi khổng lồ và cực kỳ đáng sợ. Khả năng quan sát của chúng ta hiện tại vẫn còn rất hạn chế, thế nên con số 5.000 này thực chất chỉ như một hạt cát nhỏ nhoi trên một bãi biển trải dài vô tận mà thôi. Và đây là lúc mọi thứ bắt đầu trở nên choáng ngợp thực sự này. Chỉ tính riêng trong khu vực lân cận của chúng ta thôi, tức là dải ngân hải, các nhà khoa học ước tính có thể tồn tại tới hàng trăm tỷ hành tinh. Hàng trăm tỷ! Đáng chú ý hơn nữa, trong số đó có vô vàn hành tinh mang kích thước tương đương với trái đất của chúng ta. Chúng nằm ở một vị trí hoàn hảo trong cái được gọi là vùng sống được, xoay quanh ngôi sao mẹ. Hiểu đơn giản thì khoảng cách đó vừa đủ để không bị nướng chín, cũng không bị đóng băng, tạo điều kiện cực kỳ lý tưởng để duy trì nước ở dạng lỏng. Mà nước, như chúng ta đã biết, chính là chìa khóa tối quan trọng cho sự sống. Bây giờ, hãy cùng xem xét một xác suất có thể khiến bất kỳ ai cũng phải sởn gai ốc. Cứ giả định một cách vô cùng khiêm tốn nhất, rằng trong số hàng trăm tỷ hành tinh có điều kiện sống lý tưởng đó, chỉ cần đúng 1%, nhắc lại là chỉ 1% thôi, thực sự mầm được sự sống. Phép toán cực kỳ đơn giản này cho thấy chúng ta đang nói đến hàng triệu, thậm chí hàng chục triệu thế giới đang tràn ngập cư dân ngoài hành tinh. Hàng chục triệu thế giới sống động ngay lúc này, ngay trong chính dải ngân hà của chúng ta. Vậy câu hỏi lớn được đặt ra là họ đang ở đâu? Đi xa hơn nữa vào bí ẩn này, chúng ta đến với phần 3, nghịch lý của sự im lặng. Một góc nhìn về một vũ trụ tĩnh mịch đến đáng sợ. Khi sự hưng phấn từ những con số khổng lồ ban nãy bắt đầu lắng xuống, chúng ta phải đối mặt với một thực tại lạnh lẽo hơn nhiều. Sự đối lập gay gắt giữa thứ toán học ồn ào và thực tế tĩnh lặng đưa chúng ta đến thẳng trái tim của vấn đề, nghịch lý Fermi. Nó đặt ra một câu hỏi vô cùng sắc bén đã ám ảnh giới khoa học suốt nhiều thập kỷ qua. Đó là, nếu vũ trụ thực sự có vô số những hành tinh có thể sống được, với hàng triệu nền văn minh tiềm năng, thì tại sao cho đến tận giây phút này, nhân loại vẫn không thể tìm thấy bất kỳ một dấu hiệu, một tín hiệu hay một tàn tích rõ ràng nào của sự sống thông minh? Bầu trời ngoài kia đáng lẽ ra phải ồn ào với hàng loạt những thông điệp vô tuyến, nhưng không, tất cả những gì chúng ta nhận được chỉ là một sự im lặng đến rợn người. Để giải thích cho sự im lặng tuyệt đối đó, hiện có hai giả thuyết khiến người ta phải thực sự lạnh gáy. Ở một bên, chúng ta có kịch bản rằng họ không hề muốn nhân loại biết về sự tồn tại của họ. Có thể họ đã ở đây rồi, nhưng chỉ lặng lẽ quan sát chúng ta từ xa, hệt như cách các nhà sinh vật học lén lút theo dõi động vật trong rừng nguyên sinh vậy. Nhưng ở phía bên kia lại là một nỗi sợ hãi mang tính sống còn hơn rất nhiều, rằng có thể họ đã thực sự đến, đã từng đạt đến đỉnh cao huy hoàng của sự tồn tại, nhưng rồi lại biến mất từ rất lâu trước khi chúng ta xuất hiện. Nếu cái kịch bản thứ hai này là đúng,
Ôi trời, điều đó có nghĩa là chúng ta đang bơ vơ sống giữa những tàn tích câm lặng của vô số những nền văn minh đã chết mà hoàn toàn không hề hay biết. Và điều đó dẫn chúng ta đến phần 4, dấu vết nền văn minh cổ. Đã đến lúc bật chế độ săn lùng những thị trấn ma trong vũ trụ. Nào, hãy cùng xem xét một số manh mối vật lý có thể tồn tại nhé. Đầu tiên, chúng ta đang dồn sự chú ý vào những siêu cấu trúc ở quy mô liên hành tinh. Nổi tiếng nhất là hình cầu Dyson. Theo lý thuyết, đây là một cỗ máy khổng lồ được xây dựng để bao trọn cả một ngôi sao nhằm bòn rút toàn bộ năng lượng của nó. Thật điên rồ đúng không? Thứ hai là những tín hiệu vô tuyến chớp nhoáng đầy bí ẩn thỉnh thoảng lại lướt qua anten của chúng ta. Giống như cái tín hiệu wow ấy, nổi tiếng hồi năm 1977 ấy, đến tận bây giờ vẫn chưa một ai có thể giải mã được. Và điểm thứ ba này mới thực sự là một cuốn mật thú vị. Một số nhà khoa học đã bắt đầu tự hỏi liệu những thiên thạch hay sao chổi lang thang kỳ lạ như cái vật thể hình điếu xì gà Oumuamua từng bay sượt qua hệ mặt trời của chúng ta có khi nào lại chính là những mảnh vỡ trôi dạt từ các công trình vĩ đại hàng tỷ năm tuổi của người ngoài hành tinh không? Giờ thì thử dừng lại một nhịp, hít một hơi thật sâu để ngẫm nghĩ về điều này, vì nó thực sự sẽ gây rúng động đấy. Sẽ ra sao nếu chúng ta đang vô tình bước đi trên một hành tinh từng tràn ngập sự sống khác nhưng đã diệt vong từ hàng triệu năm trước? Liệu chúng ta có nhận ra những hạt bụi dưới chân mình từng là những công trình vĩ đại không? Áp dụng logic đó vào chính trái đất thân yêu này nhé. Có một khả năng cực kỳ đáng sợ, đó là trái đất từng là một trạm dừng chân, một khu mỏ khai thác, hoặc thậm chí là một thuộc địa nhộn nhịp của người ngoài hành tinh từ một thời đại vô cùng xa xăm nào đó, rất lâu trước khi dấu chân người vận đầu tiên đi lên mặt đất. Bước sang phần 5, câu hỏi không lời đáp. Đây là lúc chúng ta nhìn lại vị trí thực sự của nhân loại trong vũ trụ bao la này. Đứng trước một vũ trụ mênh mông như vậy, những câu hỏi chưa có lời giải chắc chắn luôn để lại một dư âm tĩnh lặng đầy bất an. Hãy cùng điểm qua 3 viễn cảnh tột cùng về số phận của các nền văn minh đó nhé, vì biết đâu nó cũng chính là lời tiên tri cho nhân loại thì sao. Kịch bản thứ nhất, họ đã từng hủy diệt bản thân. Lịch sử đã cho thấy một nền văn minh càng phát triển công nghệ thì khả năng tự xóa sổ mình bằng chiến tranh hoặc thảm họa sinh thái lại càng cao. Kịch bản thứ hai, thực ra họ không hề chết mà đã tiến hóa xa đến mức vượt ra khỏi những giới hạn vật lý thông thường, trở thành những thực thể vô hình ở một chiều không gian khác mà bộ não hạn hẹp của chúng ta không thể nhận thức được. Và kịch bản thứ ba, rùng rợn nhất, họ vẫn luôn ở đây, nghĩa là nhân loại cùng với toàn bộ lịch sử thăng trầm của mình thực chất chỉ là một phần nhỏ bé trong một cuộc thí nghiệm vĩ đại kéo dài vô tận của một thế lực cổ xưa vô hình nào đó. Vậy đó, đứng trước sự yên lặng lạnh lẽo nhưng đầy ẩn ý của vũ trụ, chúng ta không thể không tự hỏi về vị trí thực sự của chính mình. Chặng đường phát triển phía trước của nhân loại xét cho cùng là hành trình tìm kiếm những ánh sáng mờ nhạt từ quá khứ vũ trụ. Sự thật có thể mang tính khai sáng, vô cùng rực rỡ, nhưng cũng hoàn toàn có thể chứa được những thực tại tàn khốc nhất. Liệu bằng trí tuệ và công nghệ ngày một vươn xa, nhân loại sẽ sớm vén được bức màn bí ẩn vĩ đại này, hay chúng ta đã được định sẵn là sẽ vĩnh viễn tồn tại và lụi tan trong cái bóng của sự vô minh? Câu hỏi đó xin để ngỏ. Chỉ có một điều chắc chắn là lần tới khi ngước nhìn bầu trời đêm, cảm giác trong mỗi chúng ta hẳn sẽ rất khác. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng bài. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.